Chào đón cô bác, anh chị em và các bạn đã đến với kênh HT Live. Đối với cuộc sống ở nước ngoài, trải nghiệm tinh thần đóng một vai trò rất quan trọng trong cuộc sống. Đối với người nước ngoài nói chung và người Hà Lan nói riêng, họ rất thích nói về hai việc. Việc thứ nhất đó là thời tiết, việc thứ hai đó là du lịch. Vì vậy, vào mỗi dịp mùa hè, đi du lịch thường hay bị tắc nghẽn giao thông. Và gia đình nhà mình đã có một cuộc hành trình chạy xe hơi khoảng 600 km tới thăm những gia đình bạn bè và tham quan những cảnh đẹp tại thành phố nước Đức. Một trong những điểm du lịch đẹp mà mình ghé thăm đó là thành phố Rothenburg au der Tauber. Là một trong những thị trấn thời Trung Cổ được bảo tồn tốt nhất ở châu Âu, thành phố cổ Rothenburg thuộc vùng Bavaria được coi là một trong những thị trấn hấp dẫn nhất ở nước Đức. Chính vì điều này đã làm cho nó trở thành một điểm rất thu hút khách du lịch khi đến Đức. Rothenburg au der Tauber được tạm dịch ra là pháo đài đỏ trên sông Tauber. Nơi đây được xem như là một biểu tượng lãng mạn của nước Đức. Thị trấn cổ này sở hữu nét đẹp như tranh với 42 cổng vào, với các con đường, ngõ hẻm quanh co, xung quanh là những ngôi nhà mái đỏ. Bao quanh thị trấn là những lớp tường đá dày. Khu phố cổ với những ngôi nhà bằng đá hay gỗ màu sắc sặc sỡ với mái nhọn tam giác trông xinh đẹp đúng chuẩn nhà kiểu cổ Đức vẫn còn y nguyên. Huyền Trâm cùng mời mọi người cùng tham quan những con phố lát đá đậm chất Trung Cổ, ngắm những bức tường được lưu giữ gần như nguyên vẹn từ thế kỷ thứ 14 ở Rothenburg này nhé.
Không phải ngẫu nhiên mà Rothenburg được mệnh danh là thị trấn lãng mạn, đẹp nhất nước Đức. Mà những thế, vẻ đẹp của những kiến trúc cổ nơi đây đã trở thành bối cảnh và là nguồn cảm hứng cho rất nhiều bộ phim cổ tích. Lừng danh của Disney đã dựng nên bối cảnh chính trong hình ảnh Rothenburg. Nơi đây thật sự là một thị trấn đẹp, hấp dẫn và rất thú vị. Mọi người có dịp hãy đến tham quan ngôi làng thị trấn Rothenburg này nhé. Và hành trình của mình đã kết thúc. Hẹn gặp lại mọi người trong những chuyến du lịch tiếp theo nhé.